trời rộng lớn ơi, có nghe chăng tiếng em gọi? Mẹ giờ này ở chốn nào? Con đang mong nhớ về mẹ. Mẹ ở phương trời xa xôi hay sao sáng trên bầu trời? Mẹ dịu hiền về với con nhé, con nhớ mẹ. Lời nguyện cầu từ chốn xa, mong ước con yên bình. Mẹ thật hiền tựa nắng mai ấm ôm con tháng ngày. Mẹ giờ này ở chốn rất xa, trong mơ con đã thấy mẹ. Mẹ dịu dàng hát khúc ca, sao con thấy mẹ buồn? Nhìn cánh đồng xa xa, con nhớ về mẹ. Mẹ trở về với con ấm áp bên mái nhà. Và từ bầu trời rất cao, mong ước con yên bình. Mẹ ngồi buồn ở chốn xa nhớ. Mẹ ơi,
non non như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang còn lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con trong cánh đời nổi trôi bơ vơ con lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ chờ. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài nhớ thương muôn đời, ôi nhớ thương hoài. Trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài nhớ thương muôn đời, ôi nhớ thương hoài. Thank you.
Cái đợt Tết này gia đình bà Cầu là sẽ tỉnh thông gia cùng bà con. Ông Lê Nhật Quang và con trai cả Lê Nhật Thông. Thank you.
Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nhiều mọi đẹp của tim bà vẫn là tưởng chừng như xét đánh trên là lòng ôi bà ơi cũng chỉ nhìn đoàn xa xa thôi khi gặp thầm mà sẽ không về được tới có tới nhà với đổi nghe ơi ôi nội về đây than khóc đội thảo luận mà lòng đầu khi đơn ná ơi nội ơi an lúc này cho hạnh phúc về thì mọi người ơi bạn ngoài ơi thế là bà cháu mình ốc hướng đẹp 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 buồn ơi ngoài ơi thế là sắp sửa số ba thước đất đi rồi thế tao giờ ngoài được mã tại hồi ở với cháu để cháu mình có thuận hưng và con cháu ở Bình Thuận về phía phủ chi hội phường Tam Tiến để tập những người này. Thank you.
trong giấc ngủ hàng đêm, con mơ thấy những đóa hồng lung linh, những đóa hồng thơm ngát phủ kín giấc ngủ của con. Mẹ ơi, phải chăng đó là những đóa hoa tình yêu mà mẹ lúc nào cũng muốn dành cho những đứa con yêu của mình? Hạnh phúc biết bao nhiêu khi con còn có mẹ trên đời. Dù đi đâu, về đâu, con cũng mang trong tim mình những đóa hồng tươi thắm nhất, những cánh hoa hồng dịu thơm, ân cần, như vòng tay mẹ suốt đời ôm con vào lòng và hôn lên mái tóc xanh của chúng con. Một bông hồng cho em, một bông hồng cho anh, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ, để lòng vui sướng hơn. Dù mai này mẹ hiền có mất đi, như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, ngỡ đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền, mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lòng mía ngọt ngào, mẹ, mẹ là nai chuối buồng cau, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó anh về, nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu, rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ có biết
bài hát thần tiên, là bóng ma trên cao, là mắt sáng trăng sao, là anh đưa trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lòng mía ngọt ngào, mẹ, mẹ là nai chuối gia đình. Nhớ mai bóng dáng mẹ tôi đêm ngồi dù con suốt canh thâu. Nhớ đến những lúc ấu thơ sống dưới mái ấm bên thương gia đình. Nhớ mai tiếng nói cha tôi êm đềm dậy nên biết bao điều. Lời mẹ à ơi như suối mát lời dạy của cha cho con lớn khôn, tình này con luôn khắc sâu làm hành trang suốt cuộc đời. Nhớ mãi những lúc ấu thơ, nhớ mãi không quên, không bao giờ quên. Ngày mai đời cuốn số con trôi về đâu, tình mẹ luôn mênh mông như biển khơi, tình cha luôn lớn lao như trời cao. À,
sống dưới mái ấm bên thương gia đình. Nhớ mái bóng dáng mẹ tôi đêm ngồi dù con suốt canh thâu. Nhớ đến những lúc ấu thơ, sống dưới mái ấm bên thương gia đình. Nhớ mái tiếng nói cha tôi êm đềm dạy nên biết bao điều. Lời mẹ à ơi như suối mát lưng trong, lời dạy của cha cho con lớn khôn. Tình này con luôn khắc sâu làm hành trang suốt cuộc đời. Nhớ mãi những lúc ấu thơ, nhớ mãi không quên, không bao giờ quên. Dù ngày mai đời cuốn số con trôi về đâu, tình mẹ luôn mênh mông như biển khơi, tình cha luôn lớn lao như trời cao. Dạy cha yêu dấu vì con yêu mẹ cha nhất trên đời. Sẽ vẫn nhớ mãi lời mẹ dạy con đó. Sẽ vẫn nhớ mãi lời dạy của cha đó. Dẫu có sướng vui đau buồn hãy bước lên đỉnh cao. Sẽ vẫn nhớ mãi lời mẹ hiền yêu dấu. Sẽ vẫn nhớ mãi lời dạy cha. Trời cao như nước trên nguồn trắng xuân, mẹ mơm sức sống hát ru cho con thành người, lưng còng gánh cờ hàng vì con mà gian nan, nên lòng mẹ vui như trăm hoa nở trong đời. Đêm mẹ ngồi hó như dáng thân cò ôm yêu, mẹ vuốt rết mướt tái tê bao quanh ngực hiền, bao buồn tủi trong đời còn lăn dài trên môi như giọt mồ hôi long lanh mơ.
đêm mẹ ngồi ho như dáng thân cò. Mẹ vuốt rết mưa tái tê bao quanh ngực hiên, bao buồn tuổi trong đời còn lăn dài trên môi như giọt mồ hôi long lanh mơ. Mẹ ơi, dưới nắng hàng chục tâm tình, mẹ gom trăm dược khô rơi trên từng bờ mương nước cạn. Vuốt trán mẹ nếp nhăn dài, bàn tay vo tròn suy tư cho từng ngày con sáng đời. Nhang lòng đời con xin thắp dâng mẹ kính mẹ, giọt nhớ nước mắt của con như tim của mẹ đi gần hết ga đời. Lời ru mẹ chưa vơi, con nguyện làm con thương yêu nhân ái mẹ ơi. Con nguyện làm con thương yêu nhân ái mẹ ơi. Dù như suối mát trong để con được âu yếm mỗi ngày, cha là vầng ánh sáng thái dương luôn soi đường cho con đi mãi. Con đã được nuôi nấng với bao tình thương cha mẹ đã dành cho con hết suốt cuộc đời, sương gió nắng mưa ngày đêm lo cho con cuộc sống ấm êm. Rồi thời gian trôi qua rất nhanh, qua đi tuổi thơ ấu ngày nào, và giờ đây con đã lớn khôn biết đi tìm một cuộc sống mới. Con sẽ còn ghi nhớ những lời của cha năm xưa đã dạy cho con đó, con không thể nào quên những đêm mưa gió suốt canh thông mẹ luôn vỗ về. Suốt cuộc đời này con không quên những điều cha đã dạy cho con, sẽ là hành trang con mang theo đi suốt cuộc đời. Lời dù của mẹ năm xưa vẫn dịu dàng đâu đây bên con, cho dù con bôn ba nơi xa đất khách quê người. Lời mẹ dù như suối mát trong, con vẫn được âu yếm mỗi ngày, cha là vầng ánh sáng thái dương vẫn soi đường cho con bước đi. Đi
thưa ban tổ chức lễ tang, thưa cha quyến của bà Đặng Thị Liệu, ban lễ tang cùng Đặng Thị Liệu gồm có một bà Nguyễn Thị Hân, trưởng ban công tác và đoàn quốc phố làm trưởng ban, hai ông Nguyễn Văn Trung, phó quốc phố 13 phó ban, ba ông Từ Đức Tế, tổ trưởng tổ 93C thành viên, bốn ông Mai Quốc Hương, tổ phó tổ nhân dân khu phố 13 thành viên, năm ông Đặng Xuân Bảy, đại diện gia đình thành viên. Chương trình lễ tang ba lần dân hương, thời gian còn lại giáo dân nhà chùa và dịch vụ mai táng Huy Tam Bình làm thủ tục. Được văn các vật trần lên đọc được văn, xin mời bạn. Kính thưa gia quyến, thưa cán bộ và nhân dân khu phố 13 cùng toàn thể quý vị có mặt trong tang lễ hôm nay, cụ bà Đặng Thị Liệu, một người hiền lành nhất nhất, một người mẹ, người bà mẫu mực, một công dân tích cực đã vĩnh biệt chúng ta. Trong niềm tự thiêng vô hạn, ban điều hành cùng bà con nhân dân khu phố 13, bạn bè, họ tộc và gia đình tổ chức lễ truy điệu và tiễn đưa bà về nơi an nghỉ cuối cùng. Cụ bà Đặng Thị Liệu sinh ngày 1 tháng 11 năm 1942 trong một gia đình thuần nông có 8 anh chị em tại xã Nghĩa Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang. Hiện trú tại số nhà 63B, xẹp 3, tổ 93C, khu phố 13, phường Hồ Nai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Cụ kết hôn cùng cụ ông Lê Văn Cần, quê ở Thái Bình và sinh được 6 người con, 2 trai, 4 gái. Và đã có 2 dâu, 4 rể cùng 12 cháu nội ngoại. Mặc dù cụ ông đã ra đi trước từ lâu, chỉ còn lại mình cụ nặng hai vai gánh vác đường dài khó nhọc, chứ cụ đã tạo phần hôn sự nuôi dạy các con chu đáo, ăn học đầy đủ, dựng vợ gả chồng nên gia thất. Các con của cụ tất cả hiện nay đều làm ăn kinh tế khá giả, cuộc sống ổn định. Các cháu của cụ đều chăm ngoan học hành tiến bộ, sinh ra và lớn lên trên quê hương giàu truyền thống cách mạng Bắc Giang, nghe theo tiếng gọi của Đảng để xây dựng và bảo vệ đất nước. Từ năm 1960 đến năm 1963, cụ tham gia vào đội thanh niên xung kích của tỉnh Bắc Giang, làm nhiệm vụ mở đường giao thông của tỉnh. Từ năm 1964 đến năm 1966, cụ chuyển sang công nhân lâm trường Mai Sinh, huyện Lục Nam, tỉnh Hà Bắc. Từ năm 1967 đến năm 1968, cụ được thi lâm nghiệp Hà Bắc cử đi học trung cấp cơ khí thuộc Bộ Lâm nghiệp. Từ năm 1969 đến năm 1970, cụ là công nhân kỹ thuật tiền thuộc Sở Lâm nghiệp Hà Bắc. Đến năm 1971, do điều kiện sức khỏe và hoàn cảnh con nhỏ, gia đình quá khó khăn, cụ xin nghỉ việc về quê hương sản xuất nông nghiệp. Đến năm 2012, cụ chuyển vào sinh sống cùng con cháu tại số nhà 63B xẹp 3, tổ 93C, khu phố 13, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho đến nay. Do tuổi cao sức yếu lại mắc bệnh hiểm nghèo, mặc dù đã được con cháu chăm sóc chú đáo, chạy chữa nhiều nơi, đủ các loại thuốc đông nam tây, được các thầy thuốc tận tình cứu chữa, nhưng bệnh nan y đến giai đoạn cuối, cụ đã từ trần vào lúc 1:55 ngày 14 tháng 11 năm 2014, nhằm ngày 22 tháng 9 năm Giáp Ngọ, hưởng thọ 75 tuổi. Kính thưa hương hồn của bà Đặng Thị Liệu, trong những năm tháng cuộc đời, cụ đã từng trải qua biết bao gian nan vất vả. Tuổi trẻ của cụ đi qua cùng lúc với đất nước ta còn có chiến tranh, nhân dân ta còn sống trong gian lao thiếu thốn. Song với bản chất chịu thương chịu khó, cần cù nghị lực của người phụ nữ Việt Nam, nên dù ở đâu, làm việc gì, lĩnh vực nào, cụ cũng đều tích cực làm việc, hăng say tham gia công tác xã hội,
để vừa đảm bảo cuộc sống gia đình, vừa góp phần xây dựng quê hương, cũng như đóng góp vào các công cuộc cách mạng của đất nước. Với những thành tích cống hiến của mình, cụ đã được nhà nước tặng thưởng huân chương kháng chiến hạng nhì, được cơ quan lương nghiệp tỉnh Hà Bắc tặng nhiều giấy khen. Trong gia đình, cụ là người vợ, người mẹ, người bà hiền lành, đảm đang, trung thủy, độ lượng, bao dung, hết lòng thương yêu chăm sóc chồng, con cháu, họ hàng, anh em, nội ngoại đều lệ thuộc. Với xóm làng, với láng giềng, cụ là người tình nghĩa, sống tối lửa tắt đèn có nhau. Về già, cụ sống mẫu mực, nhân từ, cụ luôn bảo ban nhắc nhở con cháu làm điều nhân đức, chấp hành đúng chủ trương đường lối của đảng và pháp luật của nhà nước, quy định của địa phương, sống giao hòa gần gũi với bà con xóm phố. Suốt cuộc đời mình, cụ đã làm tròn tứ đức của người phụ nữ Việt Nam: đức làm con hiếu thảo, đức làm vợ hiền thủy chung, đức làm mẹ bao dung đồ đường, đức làm công nhân tốt. Ôi của triều ơi, vẫn biết rằng sinh lão bệnh tử là quy luật của đời người. Tuổi cao thì sức yếu làm thêm trọng bệnh. Dù con cháu đã hết lòng lo lắng thuốc thang tận tình chăm sóc, dù nghĩa nặng tình sâu nhiệm màu, nhưng cụ ơi, số trời đã định, cụ về với tổ tiên, với cụ ông cho trọn nghĩa phu thê. Dẫu chúng ta đều biết sống là người, thắng là về, sinh quý tử quy, sự ra đi của cụ là theo quy luật dường như đã được báo trước. Nhưng trước giờ phút ly biệt này, làm sao cầm lòng có được? Mất mát đau thương này, lấy gì bù đắp cho nổi, cụ ơi? Trong lúc này, trước giờ phút thiện đưa cụ về nơi an nghỉ vĩnh hằng với tổ tiên, âm dương cách biệt, sinh tử biệt ly, để tỏ lòng tiếc thương vô hạn của bà Đặng Thị Thiều, tôi đề nghị tất cả chúng ta dành một phút mặc niệm. Phút mặc niệm bắt đầu. Kính thưa toàn thể bà con anh em bên nội bên ngoại và bạn bè thân bằng vô hiểm xa gần của gia đình con cháu, chị tôi là bà Đặng Thị Thiều. Do tuổi cao sức yếu, bệnh tật đã được các thầy thuốc và gia đình cứu chữa, nhưng do bệnh nặng đã không qua khỏi và từ trần hồi 1:55 ngày 14/11/2014, tức ngày 22/9 năm Giáp Ngọ, hưởng thọ 73 tuổi. Kính thưa các vị, trong thời gian qua, từ khi ốm nặng đến khi qua đời, bà Triệu đã được toàn thể bà con anh chị em nội ngoại xa gần, bà con nhân dân khu phố, các cơ quan của bạn bè của con, của cháu cụ đến thăm hỏi thường xuyên, ân cần và chú đáo. Đặc biệt là khi tổ chức tang lễ như hôm nay, lại được toàn thể gia đình bên nội bên ngoại, đại diện các cơ quan, các tổ chức cùng chính quyền, mặt trận, đoàn thể và nhân dân địa phương, bà con khối phố đến kính viếng chia buồn với gia đình, đó là thể hiện tình cảm vô cùng quý giá, không gì sánh được. Gia đình chúng tôi vô cùng cảm động và ghi nhận biết ơn tình cảm đó,
mãi mãi. Kính thưa ban văn lễ, thưa toàn thể nhân dân, thay mặt cho gia đình, tôi xin đa tạ cảm ơn ban lễ tang, cảm ơn chính quyền, mặt trận, các đoàn thể và nhân dân địa phương, bạn bè xa gần, gia đình nội ngoại đôi bên đã tổ chức lễ tang cho chị tôi được long trọng, tốt đẹp. Cảm ơn các cơ quan đơn vị, các tổ chức đoàn thể và nhân dân, bà con thân bằng vô hữu nội ngoại xa gần. Cảm ơn các cụ nhà chùa, các tăng ni Phật tử, đội nhạc hiếu đã có mặt truy điệu và tổ chức lễ tang cho chị tôi được long trọng và trọn vẹn. Trong quá trình tổ chức tang lễ, gia đình gia tang có vấn đề bối rối, có điều gì sơ suất, xin được mọi người thông cảm và lượng thứ. Thay mặt cho gia đình, đa tạ xin cảm ơn và đề nghị mọi người bớt chút thời gian đưa chị tôi, đưa thi hài chị tôi lên xe về nơi an nghỉ cuối cùng. Gia đình tôi có bố trí xe an táng cho chị tôi xong. Mời toàn thể mọi người quay lại gia đình ăn bữa cơm đoàn kết để gia đình được cảm ơn. Xin kính chúc mọi người mạnh khỏe, kính chúc vong linh hồn của bà Đặng Thị Triệu an nghỉ nơi chín suối được siêu thoát. Xin đa tạ cảm ơn. Lòng mẹ bao la, vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời, quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhớ con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần
những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời. Đồng toàn gia nam đời con nhân thân nhân họ em con vua ai giác họ em cơ huyền nhân gì thập gì trần thừa thọ thật thập giám thể chấm hồn siêu linh về xin cho vật em đào tạc ma tạng quan giảng gia đường chứng minh gia hộ ba môn trường bồ tát ma Bye.
dân đời tài hái nó thì mặc tâm tháo tầm lẽ thân lên này giờ thiệt đứng xa hay nàng mò thế thương lòng này đã
nhật nguyệt dọi suốt trăm năm một cõi đi về. Lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say, một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại, còn tình yêu thương vô tình chợt gọi. Lại thấy trong ta hiện bóng con người. Chẳng biết nơi nào là chốn quê nhà, đường chạy vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non, một bờ mộng mị. Ngày xưa từng lời ta dương là lời mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ gió hoang vu thổi buốt xuân thì ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì. Trôi qua cầu này lời hứa này
áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu, đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ, cát bụi là ta mai này trông phai. Trên đời này người giàu sang cũng như người nghèo khó, trời đã ban cho ta cảm ơn trời dù sống thương đau. Mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ trao. Này nhà lớn lâu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi sẽ mất ngày mai như áng mây. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu, đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ, cát bụi là ta mai này trông phai. Tay nhắm mắt theo chiếc xe tang, hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điệu đàn và lời ca sầu heo giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Có một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng xương phù trắng véo von côn trùng lắng thở dài. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ gọi tên nhưng thở đầy ân tình nằm dưới đây.
chốn mộ sâu, chỉ nghe vang bao niềm đau. Lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày, một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa, mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Bạn thân ơi, thôi rời xa người yêu ơi. Nhân dân đây đây, tang lễ của bà Triệu đến đây cũng và những người cùng xin thay gia đình xin cảm ơn bà con nhân dân luôn mà quý đã đưa chị tôi về nơi này. Thank you.
hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng đồng nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội. Mặt bụi ngùi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội. Mặt bụi ngùi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Ôi cát bụi phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Con xin gửi đến cha mẹ những lời nói từ trái tim mà con ấp ủ bấy lâu. Càng lớn lên, con càng hiểu rằng công ơn tình thương cha mẹ dành cho con sâu đậm bao nhiêu. Những tháng ngày gian nan cực khổ, mẹ cha nuôi con khôn lớn, con luôn ghi nhớ mãi suốt đời. Con vì con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con đời được là bao. Năm dài tháng rộng gian nan nuôi đàn con khôn lớn nên người. Ân tình sâu đậm mẹ cha thương con vớ vẩn. Cha như núi cao
mẹ như nước biển khơi dài. Nhớ những đêm lạnh giá cha ông con dưới ấm trong lòng. Nhớ những ngày con ốm đau mẹ thương con thức trắng đêm thâu. Nay con về đây bao năm ngược xuôi bôn ba thăm lại mẹ cha. Đêm ngày mong chờ tin con quỳ con lạy mẹ cha ơn cha nghĩa mẹ con đời được là bao. Bây giờ con đã về đây nhưng mẹ cha nơi chinh suối chân mây ơn sâu nghĩa nặng là đây con luôn ghi nhớ trong lòng. Đạm con sâu trọn đời. Thank you.
dòng suối ngọt ngào, xa rồi tiếng hát ca dao, xa rồi bóng mát trên cao, xa rồi ánh sáng trăng sao, xa rồi mẹ đã ra đi. Hãy subscribe.